tổng hợp các từ vựng về các loại quả cho bé. Durian, durian. Sầu riêng. Mangosteen, mangosteen. Quả măng cụt. Apricot, apricot. Quả mơ. Rambutan, rambutan. Quả chôm chôm. Fig, fig. Quả sung. Lychee, lychee. Quả vải. Longan, longan. Quả nhãn. Pomegranate, pomegranate. Quả lựu. Persimmon, persimmon. Quả hồng. Tamarind, tamarind. Quả me. Store apple, store apple. Quả vú sữa. Umbrella, umbrella. Quả cắp. Plum, plum. Quả mận. Star fruit, star fruit. Quả khế. Pineapple, pineapple. Quả dứa. Mandarin, mandarin. Quả quýt. Kumquat, kumquat. Quả quất. Papaya, papaya. Quả đu đủ.